sốc, nghe nhạc tập gym không có tác dụng gì cả. Theo một nghiên cứu mới đây tại Đức cho thấy, nghe nhạc khi tập gym không hề đem lại lợi ích như mọi người vẫn lầm tưởng, thậm chí còn tăng rủi ro khi tập luyện. Nhạc tập gym là một thể loại rất phổ biến, được bật ở bất cứ phòng gym nào mà bạn đang tập. Nhiều người cho rằng nghe nhạc khi tập gym sẽ giúp bạn có thêm động lực và tăng độ hưng phấn trong quá trình tập luyện. Nhưng khoa học không biết nói dối, cuộc khảo sát đã được thực hiện trên quy mô dưới đây đã chứng minh điều ngược lại. Nhóm nghiên cứu tại Berlin nước Đức đã thực hiện bởi tiến sĩ Paul Never thực hiện cách đây không lâu với 150 người tập gym. Cụ thể như sau, nhóm tập gym này sẽ được chia làm 3 nhóm 50 người tham gia nhiệm vụ ném bóng và điền vào bảng câu hỏi. Một nhóm được tự chọn nghe nhạc, một nhóm nghe nhạc do nhóm nghiên cứu chọn, một nhóm không nghe nhạc gì cả. Điểm số ném bóng của các số liệu đo đạc khác cho thấy không hề có sự khác biệt tích cực hay tiêu cực giữa 3 nhóm nói trên. Hiệu suất tập luyện của họ cũng không thay đổi dù có nghe nhạc hay không nghe nhạc. Tâm trạng, nhận thức cá nhân, mức độ lo lắng khi tập luyện cũng như nhau giữa các nhóm. Các bước nghiên cứu tiếp theo cũng phù hợp với kết quả nêu trên. Tuy nhiên, các nhà khoa học phát hiện ra một tác động tiêu cực xảy đến với một số nam giới. Khi vừa tập vừa thưởng thức những bản nhạc thể thao sôi động, họ dễ gặp phải rủi ro do thiếu tính kiềm chế khi thực hiện những động tác quá sức gây hại cho bản thân. Điều đó đồng nghĩa với việc gia tăng tai nạn, chấn thương thể thao. Thế nhưng, theo tiến sĩ Paul Never, vẫn cần nghiên cứu đầy đủ hơn về việc nghe nhạc có làm tăng cường hành vi nguy cơ. Nhóm nghiên cứu vẫn đang tiếp tục mở rộng và nâng cao công trình của mình. Tuy nhiên, mình lại không đồng tình với ý kiến này. Và sau đây là những tác dụng của việc tập gym vừa nghe nhạc mà bạn có thể tham khảo để tạo động lực cho bản thân nhé. Âm nhạc giúp giảm cảm giác mệt mỏi khi tập luyện. Thực sự bạn cũng có thể cảm nhận được chuyện này đúng không nào? Khi nghe nhạc và tập luyện, khả năng bạn có thể tập được nhiều hơn 15%. Với nhạc có nhịp điệu càng nhanh, hiệu quả tập luyện của bạn đạt được càng cao. Vì những loại nhạc này sẽ giúp não các bạn xử lý thông tin tốt hơn, đánh lừa cảm giác đau cũng như bị sốc không chẳng hạn khi tập luyện. Tiết tấu nhạc nhanh giúp bạn vận động không biết mệt. Với những người nghe nhạc có cường độ nhanh khoảng 120 đến 140 nhịp trên một phút, có thể tăng hiệu suất cao hơn những người nghe nhạc chậm. Và nhất là các bạn hay tập các bài tập cường độ vừa phải như đi bộ hay đạp xe, thì âm nhạc nhanh sẽ là một lựa chọn tuyệt vời. Bài hát khơi gợi ký ức tạo động lực tập luyện. Rõ ràng là mỗi khi nghe nhạc, chúng ta thường hay có cảm giác quay lại quá khứ đúng không nào? Nhất là chúng ta thường nhớ lại lần đầu khi nghe tới nó, nhún nhảy theo điệu nhạc mà bạn nghe, giúp tinh thần thoải mái và hứng thú tập luyện hơn rất nhiều. Hãy để cảm xúc trôi theo bài nhạc để tăng cường tác dụng của động lực bài hát đem lại và bạn sẽ tăng thành tích tập luyện của mình lên cao hơn. Nhịp điệu đều giúp duy trì tốc độ vận động. Nhịp điệu đều đặn của bài hát có thể giúp bạn kích thích khu vực điều khiển vận động trong não. Do vậy các bài tập như chạy bộ, cử tạ nó cũng giúp ích rất nhiều. Theo nghiên cứu với các bài tập nhịp điệu đều đặn thì cơ thể sử dụng năng lượng hiệu quả hơn, tốc độ được duy trì ổn định hơn, giúp phát triển cơ bắp tốt hơn. Cải thiện tâm trạng giúp phấn chấn hơn. Cái này chắc cũng phải nhờ đến mấy anh em khoa học chứng minh làm gì cả, mà bản thân mỗi gymmer có thể nhận ra đúng không nào? Chỉ cần nghĩ tới phòng tập gym không khí im lặng, với một phòng tập gym nhạc sôi động thì bạn muốn tập ở đâu hơn là biết ngay rồi. Giai điệu mạnh kích thích chuyển động. Bạn đã bao giờ tự dưng ngồi đi xe máy ngoài đường bỗng dưng nghe được một bài hát giai điệu sôi động, tự nhiên cơ thể của bạn cũng lắc theo điệu nhạc hay chưa? Do vậy khi tập gym, nghe bài nhạc thể hình nào đó sôi động, tự dưng bạn muốn lao ngay vào tập luyện đúng không nào? Yeah, it's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm too pop, yeah. Getting caught with a few thoughts, cause I'm about too lost. Off the speakers can't even handle me. Giving what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And though I am not going through life regretfully, I'd rather work non-stop, what they call incessantly. Then want some more job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy. I'm getting a forgotten soul, so stop, drop, and roll. You lost all control and pop off your ball. I got squat, I fall, I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, me home. It's TikTok to close. I ain't stopping though, it's hip-hop, you know. Or is it rock and roll? I'm not dropping dough, no, my pocket's grown. You can't stop the show, so get rocking on. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't never So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't need to make friends. Yeah. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. Now I'm never slowing down, cause we're blowing up now.
slowing down, keep on going till I'm down. Nah, I'm never slowing down. Hard words like a weapon, attack with no questions. In my own section and they still disconnected, cause their mind's been infected and they're filled with objection. Too filled for recollection, so we're losing all attention. They don't know I'm in contention, cause I'm gaining their attention, cause I'm making a connection. Lyricism and aggression got me feeling my ascension. In my passion, my profession, I'm attacking my obsession, taking action and progressing. I go off on the enemy, that's what makes them scared of me. Make my plans carefully, then execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies, I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend. I'm never gonna stop till I'm one above second. And my thoughts at the top, but my mind stay present. Don't let your dreams stop, cause dreaming is a blessing. Yeah, they tell me all the same, told me I won't make a name. But it's not about the fame, it's about keeping me sane. So I stay within my lane, feel my blood pump through my veins. Feel adrenaline, no pain. Welcome all to my domain. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't never. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't never. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about ya. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't gonna make. It's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm too pop, yeah. Getting caught with a few thoughts, cause I'm about too to lost. Go off. The speakers can't even handle me. Giving what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop. I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And though I am not going through life regretfully, I'd rather work non-stop, what they call incessantly, then want some odd job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy. I'm getting a forgotten soul, so stop, drop, and roll. You lost all control and pop off your ball. I got squat, I fall. I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, get home. It's TikTok to close. I ain't stopping though, it's hip-hop, you know. Or is it rock and roll? I'm not dropping dough, no, my pocket.